thì sẽ có rất là nhiều màu. Thì những cái màu ở đây mà chị sử dụng là đều là những cái màu tự nhiên hết luôn cả nhà. Cái lá này hay mà nhìn nó màu xanh lè chứ tự nhiên luộc xong hấp gì đó lát hồi nó ra cái nước màu tím. Xin chào quý vị khán giả, hiện tại thì Phú đang ở Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Duy Trinh, quận Nhất. Giờ chúng ta sẽ đi ra Nguyễn Biểu. Hôm nay mình đi ăn cái món mà lâu rồi mà mình chưa có ăn ha. Rồi, trái 55A Nguyễn Biểu. Kìa. Tới rồi, 69. Nghe. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú và Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Hiện tại thì Phú đang ở địa chỉ là 55A Nguyễn Biểu, phường 1, quận 5. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn há cảo ông Hùng. Đây là một cái xe tuy là nhỏ nhưng mà Phú tìm hiểu và Phú thấy được là cái quy trình làm và những cái chia sẻ của quán rất là hay. Đó, thì ngày hôm nay chúng ta sẽ thưởng thức cái xe há cảo này và cùng nhìn những cái nhân cũng như là cách tạo màu của các loại nhân há cảo này như thế nào. Thì clip đã được phân rồi, mọi người thích khúc nào mình xem khúc đó. Về phần đánh giá hương vị thì một lát hồi chúng ta sẽ đi sâu hơn nữa. Còn bây giờ thì nhớ like, share và ấn vào nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi, xin giới thiệu với quý vị khán giả, đây là chị Diễm, người mà ngày hôm nay sẽ chia sẻ về cái xe há cảo ông Hùng bán ngày hôm nay của chúng ta. Bây giờ chị đang chuẩn bị làm gì vậy chị Diễm? Chị đang sửa soạn rửa tôm nha, rồi tôm tươi luôn ha chị ha. Tôm còn sống luôn nha, chứ không phải tôm đâu đây, tôm còn sống. Còn nháy luôn nha. Giờ chị bắt đầu rửa tôm để sơ chế, để làm cái này là nhân tôm thịt. Nhân tôm thịt. Cái tôm này là chị để làm nhân tôm thịt nha. Tôm còn nhảy luôn nè. Em thấy là có những cái nhân khác như bò, gà, mực gì nữa là cũng lát thôi chị cũng làm tươi luôn hả? Đúng rồi, bò, gà đều tươi hết. Gà bỏ vô tôm, vô nồi để sơ chế sơ cho nó tôm nó chắc. Rồi bây giờ tới làm gà nha. Tới làm gà phi lê. Gà tươi. Gà tươi đàng hoàng nha, không phải gà đông lạnh. Mỗi ngày là mình mỗi ngày đều làm mỗi ngày luôn, chứ không phải là làm xong rồi bỏ tủ lạnh, không phải. Gà tươi. Ở đây gần trục đường, gần đường ở ngoài nên hơi ồn. Đúng rồi. Quý vị thông cảm nha. Này chỉ rửa chứ đâu có ngâm muối ngâm gì đâu đúng không chị? Rồi mực, mực này mực gì chị? Này gọi là mực lá. Mực lá. Nói chung là mấy cái này là thông thường là chị làm ở nhà đúng không chị? Bữa nay quay nên là chị đem ra đây chị làm cho mọi người coi. Tôm chín rồi. Rồi tôm chín rồi nha. Còn một lát là lột ra rồi cắt nhỏ thôi chị. Cắt nhỏ lại. Rồi bỏ vô há cảo. Này là chị có phải luộc nó chín luôn hay là chín sơ hả chị? Chín vừa chín tới thôi. Vừa chín tới. Đúng rồi. Vừa chín tới để cho
Gà nó còn độ ngọt á. Dạ. Rồi, chín rồi. Bây giờ lấy gà ra nha. Dạ. Ồ. Giờ là sẽ như thế nào? Bây giờ là lấy ra để nguội xong rồi xé nhuyễn. Xé nhuyễn ra. Ồ. Rồi giờ mình tới luộc mực nha. Thấy chị luộc nước sắp sắp không ha? Đúng rồi, không có luộc nước nhiều. Nước nhiều Nước nhiều sao chị? Nước nhiều á là làm nó lựng lựng, nó không có làm cho mực nó ngon nữa. Dạ. Rồi, trời ơi, nó nước cái tím, lộn tím cái nước luôn. Rồi giờ gắp mực ra nha. Dạ, lẹ quá hả chị cái này? Mực thì làm cho nhanh chút. Nó mau chín á. Dạ. Ồ. Ở đây sẽ có tất cả là 8 loại há cảo, 7 loại há cảo và một là xíu mại. Thì sẽ có rất là nhiều màu. Thì những cái màu ở đây mà chị sử dụng là đều là những cái màu tự nhiên hết luôn cả nhà. Là có cái gì chị ha? Có hoa đậu biếc. Hoa đậu biếc, củ dền. Củ dền. Với lại lá dứa. Với lá cẩm. Cái này lá cẩm. Lá cẩm đúng rồi. Này là lá cẩm. Lá cẩm là phải bóp vắt nước rồi đúng không? Không, lá cẩm là chị bỏ vô nồi nấu. Ồ là nó ra màu nước. Cái lá này hay mà nhìn nó màu xanh lè chứ tự nhiên luộc xong hấp gì đó, lát hồi nó ra cái nước màu tím. Màu tím. Màu tím. Wow. Rồi. Giờ nấu nước hoa đậu biếc nha. Dạ. Ồ. Cái này là sẽ làm được màu hoa đậu biếc á. Dạ, nhưng mà sẽ làm được khoảng bao nhiêu bột chị? Cái này là khoảng 1 kg bột. 1 kg bột. Tí xíu vậy không làm được 1 kg bột. 1 kg bột là tạo được bao nhiêu cái bánh? 1 kg bột là 100 cái bánh. 100 cái. Ít thịt luôn mà quá trời người không. Không mà cái hoa đậu biếc cái màu nó rất là đậm. Nó đặc lắm á. Nó đặc hơn. Ở trên đây mà giống em, giống không? Giống. Thêm miếng nước vô. Cái nào cái bếp điện này nó lẹ quá. Hoa đậu biếc nha. Cái này cắt ra hả chị ha? Tới làm củ dền, màu nước củ dền. Đó, cả nhà thấy không? Cắt ra thôi là thấy cái màu nó đậm luôn rồi. Này cắt ra xong rồi mình xay á. Trời ơi, chưa nấu nữa, bỏ vô là nó có màu rồi. Bỏ vô là thấy màu rồi. Này, cái này thì gì nè? Mình đâu có cần phải dùng màu gì đâu. Dạ. Cái này chỉ cắt hạt lựu. Mình đâu có cần màu gì, mình tự nhiên của mình thôi. Dạ. Rồi bây giờ tới làm màu lá dứa. Giờ mình cắt sơ sơ cho nó nhỏ ra rồi mình bỏ bá vô cái sợi tố mình xay. Sớm em thấy lá dứa em tưởng chị để nấu trong cái nồi nguyên cọng. Không có, chị cắt rồi. Cái này là phải xay hả chị? Đúng rồi, xay cho nó nhuyễn ra rồi mình lấy cái nước thôi. Dạ rồi. Rồi bỏ vô xay luôn. Bỏ ra mình dắt lấy vào. Dạ. Vậy em có một cái thắc mắc. Trước giờ có nhiều người họ thắc mắc đó là cái màu lá dứa á, thì nó sẽ không thể nào mà lên đậm được. Cái đó thì em biết rồi, nhưng mà em thấy có những chỗ là cái màu cái lá dứa nó rất là đậm, là cái đó do họ có bỏ thêm cái gì để tăng thêm cái màu không chị? Lá bù ngót. Lá bù ngót già. Bỏ lá bù ngót vô hả chị? Đúng rồi, lá bù ngót già. Chứ không phải là xài phẩm màu hả chị? Không có xài phẩm màu đâu. Lá bù ngót già là nó sẽ đậm cái màu đó lên. Tại vì cái màu xanh này á, nhiều khi lên cái bột nó không có đậm. Dạ. Nó chỉ có mùi thơm thôi, nhưng mà nó màu nó đậm lợt, nó không đẹp đâu. Nhưng mà nhiều khi á, mà thấy mà đậm nhưng mà không phải đậm màu mà là lá bù ngót. Dạ. Mà lúc nào cũng bỏ hay là tùy lúc mới bỏ? Tùy lúc lá này nó già thì mình không cần phải bỏ. Lá già. Đó nó xanh đậm á là mình không cần bỏ. Dạ rồi.
Rồi. Rồi bây giờ mình nấu xong rồi, bây giờ mình bỏ vô máy xay sinh tố, mình xay. Ồ, cái này cũng phải xay thêm nữa hả chị? Đúng rồi, mình xay cho nó nhuyễn ra là mình lấy màu. Ồ, em thấy cái màu nó cũng đậm lắm luôn rồi đó. Mình xay nó đậm hơn nữa. Mình lấy màu cho nó đỏ, nó đẹp. Cái này là coi như là dắt sạch nước luôn. Dắt sạch nước luôn. Được các bạn ơi. Nó đẹp, nó đậm. Em có nhu cầu uống detox không nè? Có bạn. Nó xay nhuyễn rồi. Lấy cái xác đi, xác chắc cũng còn được ít vitamin. Đố mọi người nhìn giống cái gì màu nó hơi nhạy cảm. Giống tiết gà ghê. Ý xay luôn á. Làm chén đi bạn. Thôi cái này của chị làm mà. Không hỏi luôn. Này là cái gì bạn? Lá cẩm. Lá cẩm nha. Cắt vô. Đố mọi người lá cẩm thì lên màu gì? Hồi nãy có nói rồi đó. Cái lá cẩm này sẽ vừa nhìn nó giống rau thơm mà vừa giống rau diếp cá. Rau má nữa gì. Rồi màu thứ tư đó lò. Đây. Wow. Đó, màu tím. Tím màu mơ nha. Mà cái lá này có phải lựa lá làm sao không chị? Có, phải lựa lá già nha, lá non là nó không ra màu đó. Dạ. Thôi mình nhìn thôi, lắc lắc mới thấy màu tím nha. Rồi, trước mặt mọi người đó là 4 loại màu. Màu củ dền, đậu biếc, lá cẩm và lá dứa. Tự nhiên. Tự nhiên hết. Mà đây, cái này là chị có sẵn ở đây. Cái này là có bù ngót. Cái màu lá dứa nó đậm hơn nè cả nhà. Thấy không? Một bên lợt nè, bên đậm nè. Rồi, xay bột nha. Rồi, giờ bỏ bột vô nha. Dạ. Cái này là bột. Nãy giờ chị tự pha. Dạ. Chị theo công thức riêng của chị. Một cái hả chị? Theo công thức riêng của chị. Nên nó để cho nó mềm với lại nó dai thêm. Nó ngon hơn. Chị có bấm xay gì không? Sao chị không bấm? Ủa cái gì? Ủa mày hư cái nút rồi, chị dùng cái kềnh như dặn. Đó. Rồi nước sôi rồi Bây em. giờ mình phải đổ nước sôi. Nước sôi chứ không có xài nước thường hả chị? Không có xài nước thường nữa. Ồ. Mà sao thấy em thấy làm bánh là xài nước nguội đúng không? Không, cái này là phải dùng nước sôi mới được. Dạ. Cái nước mà không sôi là nó không có bột nó chín được. Bây giờ mới làm đậu biếc nha. Rồi mình sẽ xay trong bao lâu thì là được cái cục bột vậy? Đây khoảng 10 phút. 10 phút là xong cục bột. Đó là một cục bột này là làm là 100 cái hả chị? Đúng rồi. Giờ lấy bột ra nha. Bột nó rất là dẻo nha. Mấy cái bao tay nó bị dính nha nhà. Chị mới thoa dầu lên tay để lấy dễ nè. Đó. Đó là lý do mà không có thể nào đeo bao tay khi mà làm những cái bánh bột. Bánh bột mà không làm bao tay nữa. Thấy màu đẹp ghê chưa? Dạ. Dính dẻo rồi. Rồi lôi hết cái này ra xong rồi làm cái khác. Rồi tới liền. Tính là lấy nổi. Củ dền.
giờ là coi như là xé bỏ vô đây, bắt đầu bỏ gia vị vô luôn. Ủa nhưng mà em thấy là có cái đó là thịt gà luôn hả chị? Đúng rồi, thịt gà xay. Sao chị lại thấy làm hai cái? Hai cái là do chị muốn cho khách ăn nó có gà, xé cho nhà ăn cho nó có biết cảm giác gà. Còn mình xay luôn thì cũng giống như thịt thôi chứ không phải gà. Kỹ dữ là hai loại luôn. Đó. Rồi bỏ xíu lá chanh. Này bỏ ít thôi hả chị? Ít rồi thôi, đặng cho nó có mùi thơm thôi, chứ bỏ nhiều quá nó bị đắng. Dạ. Rồi xong mình bỏ gia vị vô. Rồi, máy luôn. Xay tới khi nào? Xay khoảng 5 phút để cho nó đều nhau thôi. Cái này coi như chỉ để đều thôi. Đúng rồi, để cho nó đều thôi chứ nó đâu có nó không có gì hết. Mình đánh cho nó đều, với lại nó quện với nhau á. Giữa hai cái thịt. Đúng rồi, giữa ra. Dạ. Lấy ra rồi bỏ tô mát thôi. Rồi đó. Thì giờ là cắt mực. Bây giờ là công đoạn này gọi là công đoạn gì anh? Đây công đoạn nhồi bột và cắt bột. Cái này anh có sức anh làm ha, chị Đúng làm rồi. không có làm được cái này. Cái này Nam làm. Máy nè. Thay vì dùng cái cây á, bây giờ mình dùng cái máy này để mình cán đó đúng không anh? Đúng rồi. Tiện hơn nhiều. Tiện hơn chút. Và mình phải cho chút xíu bột áo. Cho nó đỡ dính hơn ha. Rồi đỡ dính hơn. Rồi. Cắt bột. anh ghép chung vậy luôn. Tiện hơn. Rồi. Tiết kiệm thời gian. Đây, cái dư ra là là rồi bỏ hộp. Cứ bán tới đâu mình xếp tới đó đúng không anh? Rồi xong rồi này cả nhà ơi, đây là các topping mà chị mực tôm chị cắt ra hết rồi nè. Bây giờ chị nhờ chị nói giới thiệu lên cái rại nè chị. Cái này là nhân gà, còn cái này là thanh cua, cái này là mực, cái này là tôm thịt. Tôm và thịt. Tôm và thịt. Rồi chị cứ gói cái loại tôm thịt là màu trắng. Đúng rồi, trắng, bỏ tôm vô. Mỗi cái đều có một miếng tôm bỏ vô. Mỗi một loại nhân là một loại màu khác nhau. Đúng rồi. Nè thịt heo đúng không chị? Đúng rồi, cái này là thịt heo. Còn cái nhân bò là khác. Đúng rồi. Thịt bò là riêng. Rồi, lấy
lá dứa nè cả nhà. Màu xanh lá dứa nha. Tính ra cái lá dứa này Phú thấy là có được mấy mùi luôn đó nha. Mùi gia vị, rồi mùi lá chanh, mùi lá dứa. Cả nhà thấy gì không? Thấy gì? Đang đeo bao tay nè. Phần phá hoại tới. Bây giờ chị bỏ vô một cái, chị làm 2 cái, em vừa coi chị xếp, em xếp theo luôn. Thử. Thấy rồi, tới công chuyện rồi đó. Tới công chuyện liền. Đó, bỏ vô cho bạn Chị cứ bỏ nhân liền, chị cứ bỏ nhân liền. Rồi đó. Rồi chị làm cái của chị. Tới công chuyện rồi. Rồi mình có độ khéo tay lần đầu tiên. Rồi xếp. Hấp vô. Ra làm sao cho bớt xếp nó khó thiệt. Thua. Thấy chị bóp dễ ha. Bóp vậy là sai rồi, em chừa cái miếng này ra. Dạ. Đúng không? Cái tay này mình lùa nè, tay này nè. Đó, bóp một tay lùa. Một cái ngón lùa. Đó. Bóp vô. Rồi vậy là xong. Rồi cái này phải làm quen, chứ làm mới làm lần đầu là không có làm được. Đúng rồi. Tính ra mọi người có thể thấy là chị làm mỗi cái loại nhân đó chị đều để cái nhân để cảm nhận được, chứ hơn chị không có xay chung với thịt luôn. Mực là có ly với thịt. Thử đó hả? Thì Câu lúc các bạn mò là vậy xong chắc 3 cái rồi ha. quay chị đừng quay đây. Đây nó không có vô là cái gì á. Rồi vậy xong 3 cái rồi đó bạn. Vậy chuẩn bị hoàn thành cái thứ tư. Đây mình làm cái bông hoa hồng. Ủa cái gì vậy? Cái gì vậy? Nếu mà vậy là hấp là nó bị bung rồi luôn á. Nó bung hết á. Để xuống đi bạn. Nè, đó. Bạn nè bạn. Đó, nhìn nè. Rồi. Nãy giờ có cái xíu mại là mình không thấy được cách làm thôi. Chị có làm sẵn rồi. Cái này vẫn mua sỉ là chị vẫn có bán đúng không chị? Đúng rồi. Xíu mại là ở trong có trứng cút đó nha. Xíu mại có trứng cút. Ở trong có trứng cút. Đó, nguyên cái sừng nhìn đẹp. Cái này hấp chín nó mới lên màu đẹp hay gì ha? Đúng rồi, hấp chín nó mới lên màu đẹp. Rồi. Tuyệt vời. Rồi. Lên lò. Lên lò nha. Dạ. Lên luôn. Vô luôn. Đó. Chín rồi hả chị? Giờ bây giờ bánh chín rồi nè. Giờ lấy ra. Rồi. Cái sửng này. Sửng nào chín thì? Chị thấy dưới chín hơn hả? sửng dưới chị chín rồi. Bây giờ lấy sửng dưới lên. Đó. Cái này để vô hấp tiếp. Để vô hấp tiếp. Hấp cho khoảng tầm 5 phút nữa hả? Một sửng là bao nhiêu, tổng bao nhiêu phút thì mới được chín? Một sửng là 15 phút. 2 sửng mỗi lần chỉ hấp 2 sửng, nhưng mà phải để xem 5 phút nữa để cho bánh này nó chín, bánh chị sửng trên nó chín nhiều hơn chút nữa. Cái màu đậu biếc nè, cái màu hoa đậu biếc. Màu bò. Màu là màu củ dền á. Sao có nhiều chỗ em thấy cái màu nó xanh dương luôn. Đâu xanh dương đâu? Cái ý là cái màu đậu biếc cái gì? Mấy chỗ em thấy nó màu xanh nước biển luôn á. Nó ra cái màu tự nhiên nó vậy á. Dạ. Rồi bánh của chị ở đây á thì vừa bán tới đâu vừa hấp tới đó, chứ chị không có hấp trước. Dạ. Hấp trước thì để bánh nó không giống như là nó không có ngon. Mình bán nó mới hấp liền á, bánh nó có cái độ dai. Dạ. Với lại nó mềm, bánh nó ngon. Còn hấp trước để thì nó không ngon bằng. Nên là ra ở đây á, tiệm của chị á, thì bán tới đâu hấp tới đó. Ok, xong rồi, bây giờ tới giờ ăn. Nãy giờ em chưa có nắm được cái giờ bán của chị. Chị bán từ mấy giờ? Từ 10 giờ rưỡi, 10 giờ rưỡi sáng tới 10 giờ rưỡi tối. 10 giờ sáng, 10 giờ tối. Ngày chay chị có làm chay bán không hay là? Không, chị không có làm chay bán, nhưng mà ngày chay chị vẫn bán. Vẫn bán. Tại thì có thấy là 5.000 một viên. Là có bán qua app đúng không chị? Đúng rồi, có. Các loại app.
mọi người bấm há cảo ông Hùng. Giờ ăn sao ta, không lẽ mọi thứ viên ta? Bây giờ chỉ có loại 8 viên thì ăn mỗi thứ viên. 8 viên. Chị không có combo hả chị? Có, chỉ có combo 8 viên 35.000. 35.000 là 8 viên luôn. Thì chị không ghi trên menu, không có thấy. Rồi vậy lấy em 2 cái combo đó đi. Ở đây có chỗ ngồi ăn lại nha quý vị khán giả ơi. Nhưng mà nhỏ lắm, chỉ có 1-2 bàn thôi. Bên đây là tôm thịt, Bò, xíu mại với lại xíu mại, bò với hẹ. Rau răm. hương. Này nước tương gì nấu với giấm luôn, chung luôn. Đúng rồi, giấm chung luôn. Đó, vậy này là 35.000. Ok thì nói chung là nãy Phú có chia sẻ không gian rồi thì chỗ ngồi lại sẽ rất là ít. Mà ở đây là một đó, cái đường một chiều cho nên là cũng hơi khó tí xíu cho cả nhà. Nhưng ở nhà có thể đặt qua app thì anh chị sẽ có 3 cái chi nhánh bán là ở Tân Kỳ Tân Quý, rồi ở chợ Hồ Thị Kỷ và ở Nguyễn Biểu. Thì Phú sẽ để địa chỉ ở phía dưới nữa. Giá hình như là hai chỗ kia nó sẽ khác á, tại vì cái mặt bằng ở vị trí đó nó sẽ khác hơn so với đây. Đây là 5.000 viên, rồi combo là 35.000 8 viên. Rồi Gia Phú xin mời quý vị khán giả, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức há cảo ông Hùng nha. Rồi mình sửa một xíu mại trước nha. Đây là có tương với pha giấm để của chị nãy rồi. Hơi tràn bờ đê rồi. Làm nguyên cục mới đã. Nhân rất là đầy đủ. Cái vỏ xíu mại này á nó sẽ hơi cái phần đế á nó sẽ hơi dày chút xíu. Rồi cái này là bánh xếp thịt hẹ. Lớp bánh nó dẻo dẻo mà. Rất là dễ nhai, cái bột không có bị dính và bở. Thanh cua. Cái nước tương ở đây á nó sẽ cũng có vị ngọt nhưng mà ít lắm. Chắc là mình sẽ nói anh thêm một cái loại nữa tương mà giấm mà nó thêm vị ngọt hơn, để cho những ai mà yêu thích ăn ngọt sẽ phù hợp vị hơn. Và cái này phải có sa tế mới ngon. Ủa cái mình ăn là cái gì ta? Màu tím là mực đúng không? Đúng rồi, có mực. Đây là bò. Đó. Nói mà công tâm á thì cái bột này nè nó mềm, nó có độ đàn hồi nữa nha, nhưng nó vẫn sẽ có hơi gọi là dày một chút xíu nhưng mà ăn không có bị ngán cái bột này. Mình dứt cục tôm thịt này nha cả nhà. Nó có cái cục thịt bắp mình loại bỏ ra đi, tại thịt ở trong đây cũng có rồi. Thịt thì nêm nếm gia vị vừa phải. Cái này mà vỏ nó mỏng hơn một tí nữa. Ok không? Đây cái đậu biếc. Biết là thanh cua đúng không? Như là tôm. Cái tôm không? Đậu nè, thanh cua nè. Dứt. Đúng ra thì 5.000 một viên. Cái quy trình làm an toàn, sạch sẽ. Còn về hương vị thì chắc là mình nghĩ là ăn thì cứ thấy là giới là ok vừa phải, nhưng mà để mà gọi là nó xuất sắc hơn đó
Mọi thứ nó sẽ điều chỉnh hơn một tí xíu nữa. Đó là cá nhân của Phú, như là bột nó mỏng hơn một tí, thịt nó đậm vị hơn một tí. Dù ăn như vậy chúng ta cũng đã cảm nhận được cái vị rồi. Đây, cái cục này mình nhắm cuối cùng. Miếng ngon này cuối hả bạn? Tại mình thấy nó là lạ. Tức là chị sử dụng 2 loại thịt gà. Mình cắn cái nha. Cắn luôn. Ok. Vô bạn ơi. À. Thơm ha. Trong cái cục này ăn thơm nhất. Có lá chanh nữa. Có lá chanh. Nó rõ vị hơn. Để chúng ta cảm nhận cái thớ thịt gà. À. Ok, thôi. Cả nhà nên nhớ nha, đây là loại 5.000 một viên, một loại há cảo ở vỉa hè, cho nên có thể là không thể nào so sánh với những cái loại mà 10 mấy 20 ngàn một viên. Nhưng mà để mà gọi đáp ứng cho ngon rẻ thì nó nằm ở tầm giá này rất là ok luôn. Rồi bạn vào luôn dĩa này hả bạn? Không có bạn ơi. Cái đường này nó ồn quá xá ồn luôn cả nhà ơi. Rồi thì có một cái thông tin nữa mà Phú quên chia sẻ. Đó là ở đây chị sẽ có bán sỉ. Nhưng mà sỉ không phải chỉ trong thành phố không, mà là giao những nơi xa hơn, những cái vùng tỉnh luôn. Cho nên ai có nhu cầu thì mình cứ liên hệ anh chị ở đây để mình mua về, mình đem về tỉnh mình bán nha. Rồi mình đã trải nghiệm cá nhân của mình đầy đủ rồi. Ai ở gần khu vực này hay là đã từng ăn xe há cảo ông Hùng, hãy chia sẻ cảm nhận của cả nhà nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.